Xin chào các bạn. Clip này thì mình sẽ giới thiệu về hai con S cộng ở sự kiện Red Draw tuần tới ở bản tiếng Anh. Thì nó sẽ là con Regigigas này và thêm một con nữa. Nếu mà theo lịch cứ theo lịch mà mọi người sẽ tiên đoán ý, thì nó sẽ là con Kyogre. Thì cả hai con này ý, một con sẽ là hệ công, một con sẽ là hệ kỹ. Regigigas này hiện tại thì nó là một con có thể thủ 3 lượt khá là tốt ở bản tiếng Anh. Mặc dù là có cái ngoại hình nhiều người không thích cho lắm. Nó sẽ sử dụng quà của hệ thường, siêu linh và bóng tối. Thế bạn có thể chuyển quà của nó sang cho những con như thế này. Ở đây nó là hệ công, nhưng mà potential của nó sẽ là hệ kỹ. Bởi vì là 3 lượt đầu, nếu mà để nó ở hệ công ấy, thì nó sẽ không có sức tấn công. Bởi vì trong 3 lượt đầu, song công và tốc độ hồi nộ của nó sẽ giảm đến 50%. Đồng thời thì miễn thương, máu và phòng thủ của nó sẽ tăng lên đến 70% nếu mà các bạn tăng level skin cao. Ở đây level 51 thì có miễn thương, song thủ và máu. Nó sẽ tăng lên 70% ở 3 lượt đầu. Bởi vì thế nên Regigas nó sẽ sử dụng cái potential hệ kỹ này. Mặc dù nó sẽ là hệ công, cho nên xem cái phần potential này thì có một vài con ấy, nó sẽ thay đổi phù hợp với cả bộ skin của nó. Cái chính xác hơn để xem cái nó là thuộc cái hệ gì thì một là xem phần potential này. Tiếp theo sẽ là phần duyên của nó. Thường thì duyên của nó, nếu mà công thì cái duyên cuối của nó sẽ là tỷ lệ bạo kích cộng 7,5%. Thì đó là cách phân biệt hệ của mỗi con. Và con tiếp theo có khả năng cao đó là con Kyogre này, tại vì một phần ở bản tiếng Anh vừa rồi nó đã có cái sự kiện bất chợt có cái sự kiện Red Draw con mới ở server mới, đó là con Lugia ấy. Cho nên đợt vừa rồi con Lugia nó lại không xuất hiện cùng. Thì đợt này có thể vẫn là Kyogre đi cùng. Thì Kyogre là một con kỹ này. Về Kyogre thì nó cũng coi như là một con có thể thủ tạm tạm, bởi vì cái nội tại của nó đó là nó có tăng lên 74% tỷ lệ kháng bạo kích. Đồng thời nó có 15% tỷ lệ kháng hiệu ứng bất lợi và khống chế, và nó sẽ chia sẻ một nửa cái hiệu ứng kháng này cho những đồng đội đứng cạnh nó. Và thêm nữa, nó sẽ sử dụng bộ Poison hệ kỹ này. Với Kyogre này nó sẽ khá là tốt để chọi với cả những con mà có khả năng khống chế hoặc là đối đầu với team khống chế và những con có hiệu ứng bất lợi. Ví dụ như là hiệu ứng bất lợi cào ở Adventure của con Salamander ấy, thì Kyogre kháng khá tốt. Về khống chế thì đối với con Darkrai này, ngủ này, hay là con Gardevoir là cái mê hoặc này. Kyogre thì nó sử dụng quà của hệ nước, độc và ma. Về sau thì bạn có thể chuyển quà của nó cho con Palkia hoặc Giratina. Nói chung quà hệ nước hiện tại đang ở S cộng nó khá là ít. Chủ yếu là hệ bóng tối và lửa rồng tiên. Thì với Kyogre này thì về sau nó sẽ cập nhật mạch ở cái shop câu cá. Một tháng thì bạn sẽ mua được 20 mạch, 5.000 điểm thì đổi được một mạch. Tức nghĩa là mỗi tháng bạn kiếm 100.000 điểm câu cá thì có thể mua được 20 mảnh của nó.
80 mảnh thì ghép được nó, tức nghĩa là sẽ tầm 4 tháng. Nếu các bạn cảm thấy cái điểm câu cá của mình về sau khó kiếm thì các bạn có thể tích dần cái điểm câu cá đến về sau để khi nào nó cập nhật Q-Ray. Còn với Regigas thì mảnh của nó chưa có. Hồi trước, một tháng trước, lúc mà có giới thiệu về Q-Ray với cả DNCE thì mình có nói là mình sẽ chọn con Q-Ray bởi vì là DNCE này thì nó sẽ có ở shop PvP Arena sắp tới. Thì sau đó shop đấy nó sẽ đã ra và mình đã kiếm mảnh của DNCE ở đấy. Thì sắp tới cũng vậy. Hiện tại Regigas nó không có kiếm ở shop nào cả. Còn con Q-Ray thì nó sẽ cập nhật về shop câu cá sắp tới. Cho nên mình cũng nếu mà chọn một trong hai thì mình cũng ở Account VIP không bằng tiếng Anh, mình cũng đang hướng tới là sẽ lấy Regigas bởi vì team của mình đang thiếu một con thủ tốt để chụp được 3 lượt và Regigas nó cũng làm được điều này. Với Q-Ray thì bản tiếng Anh mình cũng có rồi thì thôi mình sẽ bỏ qua. Thì đa số trong hai con này thì mình sẽ hướng về con Regigas hơn. Còn đến lượt thứ tư thì Regigas nó sẽ trở thành một con công trở lại bình thường với sức tấn công vật lý cao. Cũng tùy thôi, nếu mà các bạn đang có cái team phòng thủ khá tốt rồi như Luza, sắp tới các bạn định lấy con Giratina này thì các bạn muốn có thể giải khống chế để đi kèm thì các bạn có thể sử dụng Q ở đây. Còn nếu không thì các bạn có thể lấy một trong hai con để kiểu dạng như là kích duyên thôi, sưu tập. Còn đối với cả VIP không hay là những người mà bắt đầu ở server mới đang chọn một trong hai con S cộng, Q-Ray hay là Regigas thì mình có lời khuyên đó là chọn về con Regigas này hơn. Mình sẽ giới thiệu về con Q-Ray trước. Q-Ray là một con có thể giải hiệu ứng khi bắt đầu mỗi lượt hoặc là đến lượt nó hành động. Ở đây nó vừa giải hiệu ứng nhầy của con Sligu và hiệu ứng giảm tốc độ của con Greninja. Thì tối đa mỗi lượt hoặc đến lượt hành động của nó thì nó sẽ giải hai cái hiệu ứng đấy. Đa số khống chế hoặc là hiệu ứng bất lợi và ưu tiên là khống chế hơn. Skill 1 của nó là tấn công một địch và nó cũng sẽ giải hai hiệu ứng bất lợi hoặc hai hiệu ứng khống chế và ưu tiên khống chế cho ngẫu nhiên đồng đội ở trong team của mình. Với skill 2 của nó sẽ tấn công đơn và nó sẽ tạo vòng xoáy của nước dành cho nó. Cái vòng xoáy nước này thì nó sẽ có tác dụng là giảm 15% giảm 25% sát thương nhận vào ở trong hai lượt. Và khi vòng xoáy biến mất thì nó sẽ hồi lại cho nó 20% máu. Thì con Q-Ray này là một con cũng có thể là sử dụng để thủ ở thời kỳ ban đầu với cả những con đánh yếu. Mặc dù bộ skill của nó thiên về tỷ lệ kháng bạo kích và tạo vòng xoáy nước này. Ở Q-Ray có một cái lợi hơn, đó là đó là hỗ trợ team về giải khống chế. Với skin 3 của nó sẽ tấn công một địch trước này, xong rồi cái đạn đấy nó sẽ nảy sang một địch khác. Nếu mà nảy sang lại một địch cũ và như có hai địch thôi ấy, thì cái đòn bật này của nó sẽ không bật nữa. Tức nghĩa càng nhiều địch thì đòn bật này nó sẽ càng bật nhiều và mỗi lần bật thì nó sẽ giảm bị 30% sát thương và tối đa là có 6 lần. Cho nên bạn sẽ thấy cái đòn skin 3 của nó có lúc nó sẽ đánh toàn bộ địch. Còn nếu mà ở trong Indigo rõ nhất là nó chỉ đánh có một địch. Ở đây khống chế đối với cả Q-Ray là coi như là vô dụng, tại vì là nó có thể xóa bỏ được nó. Và khi mà xóa bỏ được nó dựa theo hiệu ứng nội tại của nó thì nó sẽ hồi máu dựa theo cái chỉ số SP Defense của nó. Do đó để nuôi Q-Ray thì các bạn nên nuôi theo tốc hoặc là theo SP Defense.
thì nó sẽ khá là lợi hơn. SP Defense là giúp cho nó hồi máu nhiều hơn. Còn Speed, tốc độ là để nó có thể đi trước, giải hiệu ứng khống chế cho đồng đội. Thì đó là sơ qua về Kyore. Thì Kyore này thì thường thường cũng sẽ hay sử dụng táo nhiều hơn. Còn đối với Regigas thì 3 lượt đầu nó coi như là một cái bịch bông chính hiệu rồi. Với khả năng gọi là tăng thêm khá là 70% song thủ, máu và miễn thương ở 3 lượt đầu. Đấy là ở level 51 skill. Và ba cái này thì không thể bị bỏ qua được hoặc là bị xóa. Với skin 1 của nó tấn công một địch này, và nó sẽ gây thêm hiệu ứng đam phụ dựa theo máu gốc của địch. Còn đối với skin 2 của nó sẽ tấn công một hàng dọc, và đồng thời nó sẽ tăng cho nó thêm 20% máu gốc. Ở đây nó khi nào nó ra 5 lần, tức nghĩa là máu gốc của nó được nhân đôi rồi, là đủ 100%. Cho nên Regigas là một con khá là nhiều máu. Với skin 3, skin 3 này đánh theo một hàng trước, và nó sẽ gây thêm đam phụ dựa theo cái máu gốc của Regigas. Máu gốc của Regigas càng cao thì đam phụ gây ra càng cao. Ví dụ máu của nốt của nó là 1,5 triệu, thì đam phụ nó gây ra thêm là 150.000. Và thêm nữa là cái đòn đánh này khi mà máu của Regigas cao hơn địch càng nhiều thì sát thương nó sẽ càng cao, tối đa đến 200% nữa. Và đòn đánh này thì đam phụ này thì nó sẽ bỏ qua khiên của địch, khá là tốt để đánh xuyên khiên của Giratina hay là con Diancie. Còn khi nào đến lượt 4 thì mọi cái hiệu ứng của nó sẽ trở lại bình thường. Tức nghĩa là trở lại bình thường, tức nghĩa là 50% công của nó bị giảm. Ở 3 lượt đầu nó sẽ được trở lại bình thường là 100%. Lúc đấy thì nó sẽ trở thành một con công và nó sẽ giật về sau. Hàng sau, nếu mà hàng sau mà chưa có đồng đội nào bị chết ấy, thì nó vẫn đứng hàng trước. Còn nếu mà khi có một chỗ trống ở hàng sau thì nó sẽ dịch chuyển về ngay lập tức. Mà lúc này thì máu ở cột nộ của nó đầy ngay lập tức này, hiệu ứng khống chế bị giải. Cho nên các bạn thấy lượt 4 ấy, thì nó bỗng nhiên được giải hiệu ứng khống chế và đầy nộ ngay lập tức. Thì lúc này sát thương của nó sẽ cao hơn rất nhiều. Và có màn ăn mừng rất là hay. Vậy thì mấy cái gợi ý mình đưa ra vừa rồi nó sẽ giúp cho các bạn có thể có sự lựa chọn tốt hơn dành cho team. Vì hiện tại thì Regigas nó sẽ nhỉnh hơn con Kyogre đối với những người chơi mới. Còn về sau thì Regigas nó sẽ ở team sinh tồn cao. Khi mà có những con phụ trợ nó tốt thì nó sẽ vừa thủ mạnh vừa công mạnh. Nhưng mà cũng khá hiếm người thích chơi nó bởi vì 3 lượt đầu của nó và ngoại hình của nó. Còn với Kyogre thì nó cũng sẽ tốt ở khoảng này, ở trong cái thời gian này, nhưng mà đến thời gian sau thì nó cũng sẽ bị loại ra khỏi team. Và bây giờ chỉ chờ ở bản tiếng Trung khi mà nó ra Primal Kyogre thì lúc đấy thì chắc nó sẽ khá là mạnh. Toàn bộ hiệu ứng chắc là giải khống chế nó sẽ bị nó hóa giải hết. Hiện tại thì Primal Groudon ấy nó đang là một con mạnh
mạnh có phải gọi coi như là gần nhất ở bản tiếng Trung hiện tại thì Kyore, địch thủ truyền kiếp của con Groudon này lên dạng Primal chắc là nó sẽ chống lại được con Groudon này, hoặc là khi cả hai cùng team nó sẽ phối hợp với nhau giúp cho team mạnh hơn rất nhiều. Thì tương lai về sau thì Kyogre lên Mega lên Primal thì có thể nó sẽ tốt hơn con Regigas, còn nếu mà không thì Regigas nó vẫn nhỉnh hơn Kyogre.